Trong bối cảnh thế giới chứng kiến làn sóng toàn cầu hóa chậm lại và các liên minh kinh tế chính trị khu vực nổi lên mạnh mẽ, đã xuất hiện ý tưởng về một Bắc Mỹ thống nhất giữa Hoa Kỳ, Canada và Mexico. Ba quốc gia này tuy có sự khác biệt rõ nét về mức độ phát triển, thể chế chính trị và bản sắc văn hóa, nhưng lại chia sẻ những lợi ích địa chiến lược, kinh tế và an ninh ngày càng gắn bó. Cùng nằm trên một lục địa, cùng tham gia hiệp định USMCA, cùng đối mặt với các thách thức xuyên biên giới như là biến đổi khí hậu, di cư bất hợp pháp, buôn lậu hàng trắng và cạnh tranh toàn cầu, thì việc xích lại gần nhau có thể mang lại lợi ích lâu dài vượt xa những gì từng dự đoán trong quá khứ. Với hơn 500 triệu dân, một thị trường nội địa khổng lồ và nguồn lực thiên nhiên dồi dào, Bắc Mỹ thống nhất không đơn thuần là một siêu cường kinh tế và quân sự mà còn vượt trội về năng lực, công nghệ, tài nguyên và sức mạnh nhân khẩu học. Nó đủ sức để đánh bại bất kỳ đối thủ nào, dù là EU, Nga hay Trung Quốc. Vậy tại sao Hoa Kỳ, Canada và Mexico nên hợp nhất? Trong video hôm nay, các bạn hãy cùng chúng mình tìm hiểu về chủ đề này nha. Một quốc gia khổng lồ. Bắc Mỹ là một khu vực rộng lớn nhưng lại khiêm tốn về số lượng quốc gia. Ở góc độ chính trị, vùng đất này bao gồm 3 nước là Canada, Hoa Kỳ và Mexico. Tất cả đều nằm trong top những quốc gia lớn nhất thế giới. Theo đó, Canada xếp ở vị trí thứ 2 toàn cầu với 9.984.670 km², còn Hoa Kỳ đứng thứ 3 với diện tích nhỏ hơn một chút là 9.833.520 km², trong khi Mexico dù khiêm tốn hơn nhưng cũng lớn thứ 13 thế giới với 1.972.550 km². Như vậy, nếu hợp nhất thì ba nước Bắc Mỹ có tổng diện tích là 21.790.740 km², rộng hơn cả Nga và nắm giữ vị trí lớn nhất toàn cầu. Nó kéo dài từ vùng Bắc Cực lạnh giá ở Nunavut đến những cánh rừng nhiệt đới ở Chiapas, nhưng phần lớn lãnh thổ nằm trong khu vực có khí hậu ôn đới và vùng nội địa có địa hình rất đa dạng, có thể được chia làm 5 vùng. Đầu tiên là Kiên Canada ở phía Bắc, có khí hậu cực kỳ lạnh giá, cùng với nhiều đồi núi nhấp nhô. Trong khi đồng bằng ven biển Đại Tây Dương rất ẩm ướt với lượng mưa lớn, cùng địa hình khá bằng phẳng. Còn dãy núi Appalachia tuy không quá ấn tượng với điểm cao nhất là đỉnh Mitchell cách mực nước biển 2.037m, nhưng nó là ranh giới của đồng bằng nội địa, nơi nổi tiếng với các hoạt động nông nghiệp, sản xuất lúa mì, lúa mạch, ngô, bông, lúa, miến, đậu nành và cải dầu. Trong khi phía Tây là hệ thống núi Bắc Mỹ, kéo dài từ Alaska tới tận Mexico. Nó bao gồm nhiều dãy núi và ngọn núi cao. Trong đó ấn tượng nhất là đỉnh Denali, đỉnh núi cao nhất Bắc Mỹ nằm cách mực nước biển 6.190m. Ngoài ra, ở ven biển Đại Tây Dương còn có các đồng bằng nhỏ với năng suất cao nằm xen kẽ giữa hệ thống núi. Còn xét về mục đích sử dụng, thì Bắc Mỹ hợp nhất có 27,8% diện tích là đất nông nghiệp, tức 6.056.818 km², thậm chí còn lớn hơn con số của hai quốc gia tỷ dân là Trung Quốc và Ấn Độ. Không chỉ vậy, Bắc Mỹ còn sở hữu 7.936.408 km² rừng và đứng thứ 2 thế giới sau Nga. Đó là trên đất liền, còn ở đại dương thì Canada có đường bờ biển dài nhất thế giới với con số lên tới 202.080 km, vượt xa so với bất kỳ quốc gia nào khác. Trong khi Hoa Kỳ xếp thứ 10 với 19.924 km và Mexico đứng hạng 15 với 9.330 km. Như vậy nếu hợp nhất, Bắc Mỹ sẽ có đường bờ biển dài 231.334 km, chiếm tới 65% của cả thế giới. Khu vực này có 3 mặt giáp biển với Bắc Băng Dương ở phía Bắc, Đại Tây Dương ở phía Đông và Thái Bình Dương ở phía Tây. Ngoài ra còn có các vịnh lớn như là vịnh Hudson, vịnh Saint Lawrence, vịnh Mexico và vịnh California. Đi kèm với đó là các thành phố cảng quan trọng như là New York, New Orleans hay là Los Angeles. Bên cạnh đó, Hoa Kỳ còn sở hữu vùng đặc quyền kinh tế lớn thứ 2 thế giới với 11.351.000 km², chỉ sau Pháp. Trong khi Canada đứng thứ 7 với 5.599.077 km² và Mexico xếp hạng 13 với 3.269.386 km². Như vậy, tổng cộng 3 nước có vùng đặc quyền kinh tế lên tới 20.219.463 km². Có thể thấy, nếu Liên minh Bắc Mỹ thực sự ra đời, thì quốc gia mới sẽ có kích thước cực kỳ khổng lồ, đi kèm với đó là hàng loạt thay đổi trên bản đồ địa lý thế giới. Đầu tiên là ranh giới 8.891 km giữa Hoa Kỳ và Canada sẽ hoàn toàn biến mất. Từ đó Alaska sẽ được nối liền với xứ cờ hoa và không cần phải đi qua bất kỳ cửa khẩu nào. Còn ở quy mô nhỏ hơn, người dân Point Roberts cũng không cần phải quan tâm đến câu chuyện
tiếp tục là một phần của Hoa Kỳ hay là gia nhập với Canada một ngày nào đó, bởi vì giờ đây cả hai đã là một. Không chỉ vậy, sông Saint Lawrence và Ngũ Đại Hồ cũng được quản lý theo cách đơn giản hơn, từ đó tăng cường khả năng khai thác tuyến đường thủy quan trọng này, giúp phát triển vùng nội địa. Còn ở phía Nam, ranh giới dài 3.145 km giữa Mexico và Hoa Kỳ giờ đây cũng không còn nữa. Như vậy, việc quản lý sông Rio Grande sẽ thuận lợi hơn, qua đó giúp tận dụng nguồn nước quan trọng này để tưới tiêu cho khu vực xung quanh khô cằn với lượng mưa thấp. Nhưng vẫn có một vấn đề cần phải lưu tâm, đó là các quốc gia Trung Mỹ. Khi Liên minh Bắc Mỹ có đường biên giới với Guatemala dài 871 km và Belize dài 250 km, đây là tuyến đường mà người nhập cư trái phép và tội phạm ma túy sử dụng để tiến vào Mexico trước khi đặt chân đến Hoa Kỳ. Do đó, việc kiểm soát ranh giới phía Nam sẽ nhận được rất nhiều sự quan tâm nếu ý tưởng Liên minh Bắc Mỹ trở thành sự thật, nhất là khi biên giới trên đất liền rất ngắn. Ranh giới trên biển chủ yếu là giữa Canada với Greenland, Alaska với Nga, cũng như vùng vịnh Mexico tiếp giáp Bahamas và Cuba. Trong khi Greenland là một phần của Vương quốc Đan Mạch, một thành viên của NATO, thì Nga và Cuba là đối thủ của Hoa Kỳ từ thời chiến tranh lạnh cho đến nay. Riêng Bahamas nhỏ bé không có vấn đề gì với các quốc gia Bắc Mỹ. Một chủ đề khác cần phải bàn tới là thủ đô. Trong ba nước, Hoa Kỳ là bên có sức mạnh vượt trội so với láng giềng, lại có vị trí ở giữa Canada và Mexico. Do đó, Washington DC có thể tiếp tục là trung tâm chính trị của quốc gia mới. Dù vậy, nó lại có nhược điểm là nằm lệch hẳn về phía Tây, tuy gần với các đô thị lớn của Canada như là Toronto, Ottawa và Montreal, nhưng lại quá xa so với thành phố Mexico, địa điểm đông dân nhất Bắc Mỹ với khoảng 9.200.000 người. Điều ấy dễ gây ra cảm giác mất cân bằng và thiên lệch về vùng ảnh hưởng. Một lựa chọn khác là trung tâm của Hoa Kỳ lục địa, ở tọa độ 39 độ 50 phút Bắc, 98 độ 35 phút Tây, nằm cách thành phố Lebanon thuộc quận Smith của tiểu bang Kansas khoảng 3 km về phía Tây Bắc. Do đô thị này có quy mô rất bé khi chỉ rộng 0,84 km vuông, nên phương án hợp lý hơn là quy hoạch toàn bộ quận Smith với diện tích 2.320 km vuông. Hơn nữa, nó nằm giữa Kansas và Nebraska nên tránh việc thủ đô nằm hoàn toàn trong một tiểu bang. Dù vậy, việc kết nối với khu vực này không hề dễ dàng. Bù lại, với dân số khoảng 3.600 người, địa hình bằng phẳng và hình dạng vuông vức, việc quy hoạch sẽ dễ dàng hơn. Theo đó, những tuyến đường bộ, đường sắt và một sân bay sẽ được xây dựng nếu như Smith trở thành thủ đô của Liên bang Bắc Mỹ. Đó chỉ là hai trong số rất nhiều lựa chọn tiềm năng khác, nhưng dù được đặt ở trung tâm lục địa hay là tại giao lộ của các nền văn hóa, thì thủ đô của Bắc Mỹ hợp nhất phải là một biểu tượng không chỉ của quyền lực mà còn là của khát vọng đoàn kết, tái thiết và mở ra một chương mới cho cả khu vực rộng lớn. Nền văn hóa cực kỳ đa dạng. Vào năm 2024, Hoa Kỳ có dân số là 340.100.000 người, đứng thứ 3 thế giới sau Ấn Độ và Trung Quốc, trong khi Mexico xếp hạng thứ 10 toàn cầu với 132.270.000 người. Còn Canada tuy có kích thước lớn nhưng dân số khá khiêm tốn khi chỉ đứng thứ 37 với 41.140.000 người. Như vậy Bắc Mỹ hiện là nơi sinh sống của 513.510.000 người, đông hơn cả Liên minh châu Âu nhưng vẫn ít hơn khi so sánh với Ấn Độ và Trung Quốc. Đồng thời, mật độ dân số của Bắc Mỹ là khoảng 23 người trên 1 km vuông, trong đó phần lớn dân cư Hoa Kỳ tập trung ở phía đông kinh tuyến 98 độ Tây cũng như bờ biển Thái Bình Dương. Trong khi người Canada sống chủ yếu ở gần biên giới với Hoa Kỳ, nhất là khu vực xung quanh Ngũ Đại Hồ và sông Saint Lawrence. Còn người Mexico lại tập trung ở phía Nam khi cư trú tại các thung lũng, nơi sở hữu địa hình bằng phẳng, khí hậu mát mẻ và nguồn nước tương đối dồi dào. Không chỉ có những trung tâm kinh tế nằm khá xa nhau mà các nền văn hóa giữa các quốc gia cũng rất khác biệt. Tại Hoa Kỳ, tiếng Anh chiếm đa số 78,5% và tiếng Tây Ban Nha đứng thứ hai với 13,2%. Còn Mexico là đất nước có số lượng người nói tiếng Tây Ban Nha nhiều nhất thế giới, lên tới 130.400.000 người, tương đương với 98,6% dân số. Ngoài ra còn có một số ít sử dụng tiếng Anh, tiếng Pháp, ngôn ngữ bản địa của người da đỏ và những ngôn ngữ khác. Trong khi ở Canada thì phổ biến nhất là tiếng Anh, được sử dụng bởi khoảng 55,97% dân số, và con số của tiếng Pháp là 20,61%. Như vậy, nếu thành lập Liên minh Bắc Mỹ, quốc gia mới sẽ có 56,6% sử dụng tiếng Anh, 34,4% sử dụng tiếng Tây Ban Nha, 1,9% nói tiếng Pháp, còn lại là 7,1% sử dụng các ngôn ngữ khác.
Về tôn giáo thì do từng là thuộc địa của các nước châu Âu nên Cơ đốc giáo chiếm ưu thế tại Bắc Mỹ với 74,54% dân số là tín đồ, nhưng vẫn có sự khác biệt giữa từng quốc gia do ảnh hưởng từ Anh, Pháp và Tây Ban Nha cũng như những làn sóng di cư. Ở Hoa Kỳ, Tin lành chiếm ưu thế so với Công giáo La Mã, cùng với đó là sự xuất hiện của nhiều tôn giáo thiểu số. Điển hình như Do Thái giáo, dù chiếm chưa đến 2% dân số Hoa Kỳ nhưng lại đóng vai trò trong các lĩnh vực như là khoa học, tài chính và truyền thông. Còn tại Canada, Công giáo La Mã nhỉnh hơn Tin lành, trong khi các tôn giáo thiểu số cũng có tỷ lệ tín đồ cao hơn khi so với Hoa Kỳ. Riêng tại Mexico thì Công giáo La Mã gần như chiếm ưu thế tuyệt đối với 77,8%. Do đó, nếu như hợp nhất, Liên minh Bắc Mỹ sẽ có 34,72% dân số theo Tin lành, 36,21% theo Công giáo La Mã, 3,61% theo một nhánh khác của Cơ đốc giáo, 1,35% là người Do Thái, 1,01% là tín đồ Hồi giáo, 0,57% theo đạo Phật, 0,65% theo đạo Hindu, 1,45% theo tôn giáo khác và 20,43% không theo tôn giáo nào. Nói đến sắc tộc thì Bắc Mỹ là một khu vực rất đa dạng. Tại Hoa Kỳ, có hơn một nửa dân số là da trắng với 57,84%, cùng với đó là người Latin và người da đen cũng có số lượng đông đảo. Tương tự thì ở Canada, người da trắng chiếm tới 69,8% dân số, trong khi các cộng đồng thiểu số có số lượng đông hơn khi so với Hoa Kỳ. Đối với Mexico, người Latin chiếm ưu thế gần như tuyệt đối và cộng đồng bản địa cũng có sự hiện diện rất mạnh mẽ, còn số lượng người da đen khá ít ỏi. Như vậy, Liên minh Bắc Mỹ có 43,9% dân số là người da trắng, 32,65% là người Latin, 8,85% là người da đen, 9,32% là người bản địa, 1,98% là người gốc Á và 3,3% còn lại thuộc các nhóm sắc tộc khác. Sự đa dạng văn hóa này đến từ việc Bắc Mỹ là khu vực thu hút người nhập cư. Theo đó, trong năm 2024, tỷ lệ di cư ròng ở Hoa Kỳ là 3 người di cư trên 1.000 dân. Còn tại Canada, do dân số thưa thớt nên tỷ lệ lên tới 5,3 người di cư trên 1.000 dân. Riêng tại Mexico thì con số ở mức âm với âm 0,7 người di cư trên 1.000 dân, phản ánh kinh tế còn rất nhiều vấn đề và tình trạng an ninh kém. Do đó, cấu trúc tuổi của những quốc gia này cũng rất khác nhau. Nếu như độ tuổi trung bình ở Hoa Kỳ là 38,5 năm, không quá cao cũng không quá thấp, thì con số của Canada lớn hơn nhiều với 42,4 năm. Còn Mexico có dân số rất trẻ với độ tuổi trung bình chỉ là 30,6 năm. Như vậy, nếu tính cả Bắc Mỹ thì con số của người dân ở đây sẽ là 36,8 năm. Để so sánh thì Trung Quốc đang dừng ở mức 39,8 năm và thể hiện xu hướng già hóa. Còn nếu xét cụ thể hơn, Bắc Mỹ hiện có 21,65% dân số là trẻ em dưới 15 tuổi, 63,02% trong độ tuổi lao động và 15,33% là người già, tức trên 64 tuổi. Vì vậy, quốc gia mới không chỉ nhận nguồn lực lao động đông đảo mà còn sở hữu dân số trẻ, giúp kéo dài thời gian tăng trưởng. Nền kinh tế số 1 thế giới. Tính đến năm 2024, Hoa Kỳ tiếp tục là quốc gia sở hữu GDP lớn nhất hành tinh khi đạt mức 29.180 tỷ đô la và con số bình quân cũng thuộc top đầu với 85.798 đô la. Còn Canada tuy khiêm tốn hơn nhưng cũng xếp hạng thứ 9 về GDP với 2.240 tỷ đô la và con số bình quân là 54.448 đô la. Đối với nền kinh tế Mexico thì GDP của họ đứng thứ 13 thế giới với 1.850 tỷ đô la và mức bình quân đạt 13.986 đô la. Như vậy, Liên minh Bắc Mỹ có tổng GDP là 33.270 tỷ đô la, cao hơn nhiều khi so sánh với EU và Trung Quốc, còn mức GDP bình quân đầu người là 64.789 đô la. Bên cạnh dân số đông đảo thì diện tích lãnh thổ lớn cũng đem lại nguồn tài nguyên cực kỳ dồi dào và đa dạng. Theo đó, Hoa Kỳ sở hữu 45.000 tỷ đô la tài nguyên và xếp thứ 2 thế giới sau Nga, bao gồm dầu mỏ, khí đốt, than đá, đất hiếm, helium, đồng, vàng, molybden. Còn Canada đứng thứ 4 toàn cầu với 33.000 tỷ đô la. Nơi đây sở hữu dầu mỏ, dầu cát, khí tự nhiên, uranium, niken, đồng, vàng, bạc, than đá, nước ngọt và gỗ. Trong khi Mexico khiêm tốn hơn với vị trí thứ 16 cùng với lượng tài nguyên giá trị 7.000 tỷ đô la, bao gồm dầu mỏ cùng nhiều kim loại quý như là bạc, đồng, kẽm, vàng và chì. Như vậy,
Liên minh Bắc Mỹ Hợp Nhất sẽ sở hữu lượng tài nguyên 85.000 tỷ đô la, đủ để vượt qua con số 75.000 tỷ đô la của Nga và giữ vị trí số 1 thế giới. Đáng chú ý, Hoa Kỳ với trữ lượng dầu mỏ là 74 tỷ thùng, Canada là 174 tỷ thùng và Mexico là 6 tỷ thùng, thì tổng cộng Bắc Mỹ đang có tới 250 tỷ thùng dầu. Nếu duy trì tốc độ khai thác như hiện nay, thì trữ lượng có thể đủ để duy trì trong vòng 35 năm. Còn về khí đốt, Hoa Kỳ sở hữu 17.710 tỷ mét khối, Canada có 2.100 tỷ mét khối và Mexico là 180 tỷ mét khối. Như vậy, tổng cộng là 19.990 tỷ mét khối và với tốc độ khai thác là 1.183,54 tỷ mét khối khí mỗi năm thì sẽ đủ để sử dụng trong vòng 17 năm tới. Với nền kinh tế thịnh vượng, các nước Bắc Mỹ sở hữu hệ thống cơ sở hạ tầng hoàn thiện, trong đó Hoa Kỳ có đội tàu 3.533 chiếc, 666 bến cảng, 15.873 sân bay, 6.586.610 km đường bộ, 293.564 km đường sắt và 41.009 km đường thủy. Trong khi hệ thống giao thông của các nước láng giềng có phần khiêm tốn hơn nhiều. Đối với Canada, khí hậu băng giá ở phía Bắc là một trở ngại lớn, nhưng nước này cũng sở hữu đội tàu 716 chiếc, 284 bến cảng, 1.425 sân bay, 1.042.300 km đường bộ, 4.942 km đường sắt và 636 km đường thủy. Còn Mexico sở hữu đội tàu 674 chiếc, 35 bến cảng, 1.485 sân bay, 704.884 km đường bộ, 23.389 km đường sắt và 2.900 km đường thủy. Có thể thấy, Bắc Mỹ Hợp Nhất sẽ tạo ra một quốc gia với hệ thống cơ sở hạ tầng khổng lồ, nhưng đồng thời cũng phải xây dựng thêm các công trình ở khu vực trung tâm vốn thưa dân để tăng cường sự kết nối. Hiện tại liên minh này có đội tàu 4.923 chiếc, 985 bến cảng, 18.783 sân bay, 8.333.794 km đường bộ, 321.895 km đường sắt và 44.545 km đường thủy. Tất cả các con số đều thuộc vào top đầu thế giới, thậm chí ngang ngửa so với phần còn lại của thế giới. Ba quốc gia Bắc Mỹ có trình độ phát triển khác nhau. Nếu như Hoa Kỳ sở hữu công nghệ hàng đầu thế giới với các tập đoàn toàn cầu trong nhiều lĩnh vực quan trọng, thì Canada chú trọng vào xuất khẩu tài nguyên cũng như hợp tác với nước láng giềng trong những ngành công nghiệp chủ chốt như là sản xuất xe hơi và máy bay. Còn Mexico có nền kinh tế kém phát triển hơn với vai trò là trung tâm gia công sản xuất cho thị trường Hoa Kỳ nhờ vào dân số trẻ trung và mức lương thấp hơn đáng kể. Như vậy, ba nước vừa gắn kết chặt chẽ với nhau, vừa có các điểm mạnh và điểm yếu riêng biệt, nên ý tưởng thành lập thắt chặt đã có từ lâu và được cụ thể hóa vào năm 1994 bằng Hiệp định Thương mại Tự do Bắc Mỹ, gọi tắt là NFTA. Theo đó, Hoa Kỳ có thêm hai thị trường lớn gần kề, thúc đẩy xuất khẩu nông sản, máy móc, xe hơi và hàng tiêu dùng. Nhiều doanh nghiệp đã giảm chi phí sản xuất bằng cách dịch chuyển dây chuyền sang Mexico để tận dụng lao động giá rẻ, sau đó nhập lại thành phẩm với thuế bằng không. Nhờ vào NAFTA, Hoa Kỳ trở thành trung tâm công nghệ và tài chính trong chuỗi sản xuất khu vực, từ linh kiện cho đến phân phối. Còn Canada có thể xuất khẩu hàng hóa như là dầu khí, gỗ, xe hơi mà không bị rào cản. Thậm chí nếu Washington áp thuế sai luật, Ottawa hoàn toàn có khả năng kiện ngược lại và điều này rất quan trọng đối với các sản phẩm như là gỗ mềm, thép và sữa. Có thể thấy, NAFTA đã giúp Canada trở nên ổn định và an toàn cho các nhà đầu tư quốc tế, nhất là các hãng ô tô, công nghệ và dịch vụ tài chính. Còn với Mexico, nước này có thể xuất khẩu tự do sang Hoa Kỳ và Canada, hai thị trường tiêu dùng giàu có và không bị đánh thuế nhập khẩu. Họ còn thu hút hàng trăm tỷ đô la đầu tư nước ngoài, giúp cho các nhà máy lắp ráp, ô tô và điện tử mọc lên hàng loạt. Nhờ vậy mà Mexico có thể chuyển dịch cơ cấu kinh tế, bớt phụ thuộc vào nông nghiệp để trở thành trung tâm sản xuất công nghiệp hóa. Tại khu vực biên giới, hàng triệu việc làm đang được tạo ra, không chỉ giúp giảm thất nghiệp mà còn giúp tăng cường an ninh. Dù mang lại nhiều lợi ích cho cả ba nước thành viên, nhưng NAFTA đã trở nên lỗi thời theo thời gian, nhất là khi Donald Trump trở thành Tổng thống Hoa Kỳ. Ông đã thi hành nhiều chính sách mới như là đàm phán lại thỏa thuận hợp tác giữa các quốc gia Bắc Mỹ. Đến năm 2020, Hiệp định Hoa Kỳ, Mexico, Canada, gọi tắt là USMCA chính thức có hiệu lực. Nó có nhiều thay đổi quan trọng so với NAFTA với sự toàn diện hơn, hiện đại hóa hơn và có các quy định chặt chẽ hơn. Đầu tiên là mở rộng phạm vi, bao gồm các lĩnh vực mới như là thương mại điện tử, quyền sở hữu trí tuệ và các quy định về lao động và môi trường. Nó cũng tăng cường quy tắc xuất xứ,
đặc biệt là đối với ngành công nghiệp ô tô, yêu cầu tỷ lệ nội địa hóa cao hơn và sử dụng thép cũng như nhôm từ khu vực Bắc Mỹ. Đặc biệt, trong khi NAFTA có hiệu lực vô thời hạn, cho đến khi một trong 3 nước thành viên quyết định rút khỏi, thì USMCA chỉ có thời hạn hiệu lực 16 năm và có thể gia hạn thêm. Thực tế thì trong nhiệm kỳ thứ 2 của Tổng thống Donald Trump, ông đã có nhiều chính sách mới để gây áp lực lên các quốc gia láng giềng. Vào ngày 4 tháng 3 năm 2025, Hoa Kỳ áp thuế 25% lên hầu hết hàng hóa nhập khẩu từ Canada và Mexico. Riêng các mặt hàng quan trọng như là dầu mỏ, khí đốt và phân bón potash chỉ chịu mức thuế 10%. Sau đó, ông Trump nâng thuế thép và nhôm lên mức 50%, áp dụng rộng cho mọi quốc gia, rồi áp thuế 25% đối với ô tô, xe tải nhẹ và phụ tùng nhập khẩu nếu không sản xuất trong nội địa Mỹ hoặc là không đáp ứng quy tắc xuất xứ USMCA. Mục đích của các chính sách này là cân bằng cán cân thương mại, cũng như buộc hai quốc gia láng giềng phải điều chỉnh chính sách liên quan đến vấn đề biên giới và chất gây nghiện. Dù đây là những thách thức không nhỏ, nhưng cũng là cơ hội với Canada và Mexico. Nhiều công ty của Hoa Kỳ đang rút dần khỏi Trung Quốc và mở các nhà máy mới tại Bắc Mỹ, nhất là tại Mexico, nơi có mức lương thấp. Nếu nước này có thể nâng cao chất lượng lao động và tự động hóa sản xuất, thì sẽ thu hút vốn đầu tư mạnh mẽ từ Hoa Kỳ. Trong khi Canada đang tăng cường hợp tác với EU để mở ra một cánh cửa mới. Siêu cường quân sự số 1 hành tinh. Hiện nay, Hoa Kỳ là cường quốc quân sự số 1 thế giới, trong khi Canada và Mexico lần lượt giữ vị trí là 28 và 32. Bên cạnh khoảng cách về sức mạnh, ba quốc gia này cũng theo đuổi những chiến lược quốc phòng khác nhau. Mexico từ lâu đã giữ vị thế trung lập và không can dự vào các liên minh quân sự kể từ năm 1930. Ngược lại, Hoa Kỳ và Canada lại là những đồng minh chiến lược gắn bó chặt chẽ trong khuôn khổ NATO và là hai thành viên sáng lập của Bộ Chỉ huy Phòng thủ Không gian Bắc Mỹ, gọi tắt là NORAD. Tổ chức được thiết lập vào năm 1958 nhằm ứng phó với mối đe dọa từ Liên Xô trong thời kỳ chiến tranh lạnh. Ngày nay, NORAD tập trung ứng phó với các mối đe dọa mới như là sức mạnh quân sự từ bên ngoài, tấn công khủng bố, nguy cơ từ tên lửa đạn đạo liên lục địa và tên lửa hạt nhân từ Triều Tiên hay là Iran. Hiện tại, nếu ba quốc gia Bắc Mỹ hợp nhất, thì họ sẽ sở hữu một lực lượng quân đội khổng lồ lên tới 2.858.655 người, bao gồm 1.808.000 quân thường trực, 925.155 quân dự bị và 125.500 trong lực lượng bán quân sự. Về sức mạnh lục quân thì Bắc Mỹ có 4.714 xe tăng, 691 pháo tự hành, 1.282 pháo kéo và 641 pháo phản lực bắn hoạt. Trong khi lực lượng không quân của họ sở hữu 1.859 máy bay chiến đấu, 922 máy bay cường kích, 987 máy bay vận chuyển, 611 máy bay tiếp nhiên liệu và 6.166 trực thăng, trong đó có 1.002 trực thăng tấn công. Về lực lượng hải quân thì Bắc Mỹ có 680 phương tiện các loại với 11 tàu sân bay, 9 tàu sân bay trực thăng, 86 tàu khu trục, 13 khinh hạm, 29 tàu hộ vệ, 74 tàu ngầm và 164 tàu tuần tra. Đặc biệt, ngân sách quốc phòng hợp nhất của cả ba nước trong năm 2024 là 943,6 tỷ đô la, tương đương với 2,84% GDP. Chưa dừng lại ở đó, hiện Hoa Kỳ còn sở hữu 5.177 đầu đạn hạt nhân, trong đó có khoảng 1.770 đầu đạn đang được triển khai trên các phương tiện chiến lược, như là tên lửa đạn đạo lục địa và tên lửa đạn đạo phóng tàu ngầm, cùng với đó là hơn 100 bom hạt nhân chiến thuật đang được triển khai tại châu Âu. Với sức mạnh quân sự như vậy, gần như không một quốc gia nào có thể trực diện thách thức Bắc Mỹ. Quốc gia mới không chỉ áp đảo về phòng thủ mà còn đủ sức dẫn dắt toàn bộ NATO, qua đó buộc các đồng minh phải tăng chi tiêu nhiều hơn và khó lòng ngăn cản những bước đi chiến lược của liên minh này. Hơn thế nữa, một Bắc Mỹ hợp nhất có thể chuyển hóa quyền lực quân sự thành ảnh hưởng địa chính trị mạnh mẽ. Tại Bắc Cực, nơi băng đang tan dần và Nga đang tích cực quân sự hóa tuyến đường biển phương Bắc, thì liên minh này sẽ có lợi thế rõ rệt nhờ kiểm soát Alaska và phần lớn Canada. Đây có thể là nền tảng cho một mạng lưới hải chính mới, đối trọng với tham vọng thiết lập con đường tơ lụa trên băng của Trung Quốc. Còn tại Thái Bình Dương, Bắc Mỹ có khả năng dẫn đầu trong việc thiết lập một liên minh quân sự kiểu NATO châu Á, cùng với Nhật Bản, Hàn Quốc, Australia và New Zealand nhằm kiềm chế sự bành trướng quân sự của Trung Quốc, đồng thời răn đe Triều Tiên và phản ứng trước nguy cơ xung đột tại eo biển Đài Loan. Ngoài ra, tại khu vực Caribe, Mexico là quốc gia duy nhất ở châu Mỹ không cắt đứt quan hệ ngoại giao với Cuba sau cuộc cách mạng năm 1959. Họ luôn ủng hộ chính quyền La Habana trong các diễn đàn Liên Hợp Quốc
phản đối cấm vận và kêu gọi đối thoại hòa bình. Nhưng nếu Bắc Mỹ hợp nhất thì Cuba không chỉ mất đi một đối tác quan trọng là Mexico mà còn bị cô lập về mặt địa lý. Vì vậy, hòn đảo cá sấu sẽ khó mà trụ vững và nhiều khả năng sẽ phải thay đổi lập trường chống tư bản. Một liên minh, ba nền văn hóa, liệu Bắc Mỹ có thể cùng tiến xa? Một Bắc Mỹ thống nhất sẽ có dân số đông, tài nguyên nhiều và nền kinh tế khổng lồ. Nó sẽ trở thành siêu cường duy nhất có sức mạnh toàn diện về quân sự, công nghệ, tài chính và địa lý. Như vậy, trật tự toàn cầu cũng sẽ có sự biến chuyển mạnh mẽ. Với Liên minh châu Âu sẽ đánh mất vị thế trong các đàm phán thương mại, Trung Quốc bị kiềm chế chặt chẽ hơn bởi cường quốc mới, còn OPEC và các quốc gia dầu mỏ cũng dần suy yếu khi Bắc Mỹ tự chủ về năng lượng. Nhưng đây vẫn mãi chỉ là ý tưởng nằm trên giấy, chứ rất khó để có thể thực hiện. Đầu tiên là sự khác biệt giàu nghèo. Trong khi Hoa Kỳ và Canada có mức sống cao, thì Mexico vẫn là nước đang phát triển. Do đó nếu hợp nhất, sẽ có hàng chục triệu người di cư từ Nam lên Bắc và gây ra khủng hoảng xã hội. Đó là còn chưa kể đến các băng đảng ở Mexico vốn bám rễ sâu vào xã hội nước này, và nếu muốn tiêu diệt tận gốc thì sẽ cần phải tốn không ít nguồn lực và thời gian, cũng như làm gia tăng nguy cơ mất an ninh. Sự khác biệt về văn hóa cũng rất đáng lưu tâm. Nếu như Hoa Kỳ và Canada là những quốc gia nói tiếng Anh với nền văn hóa đậm chất Anglo kết hợp cùng các dân tộc nhập cư, thì Mexico lại tương đối đồng nhất, với đa số người dân nói tiếng Tây Ban Nha theo Công giáo La Mã cùng với nền văn hóa pha trộn giữa Latin và bản địa. Về hệ thống luật pháp thì cả ba nước đều có hệ thống tòa án độc lập, tam quyền phân lập với tòa án tối cao là cơ quan xét xử cao nhất. Trong đó Hoa Kỳ sử dụng thông luật dựa vào án lệ. Canada cũng áp dụng tương tự, nhưng riêng Quebec là dùng dân luật, còn Mexico thì hoàn toàn sử dụng dân luật. Hệ thống chính trị cũng có nhiều khác biệt khi mà Hoa Kỳ theo mô hình tổng thống liên bang, với cử tri phổ thông bầu ra đại cử tri rồi từ đó mới chọn ra người lãnh đạo đất nước. Mexico cũng là hệ thống tổng thống liên bang nhưng cử tri trực tiếp bầu chọn ra vị trí cao nhất. Riêng Canada theo mô hình nghị viện liên bang với cử tri bầu quốc hội và đảng nào chiếm đa số sẽ chọn thủ tướng. Có thể thấy Hoa Kỳ và Canada có nhiều điểm chung về lịch sử, văn hóa, tôn giáo, sắc tộc và luật pháp do cùng chịu ảnh hưởng từ Vương quốc Anh và làn sóng di cư từ châu Âu. Trong khi Mexico gần như khác biệt hoàn toàn do từng là thuộc địa của Tây Ban Nha và nền văn hóa Aztec cổ. Nếu như hợp nhất, Bắc Mỹ sẽ có quy mô lớn về mọi mặt nhưng về kết cấu lại lỏng lẻo, giống như một ngôi nhà lớn nhưng nền móng lại chưa đủ sâu. Sự khác biệt có thể tạo ra hỗn loạn, từ đó phá vỡ cấu trúc của một liên minh. Vì vậy, trong phần lớn lịch sử, Hoa Kỳ tuy giành rất nhiều lãnh thổ từ Mexico nhưng luôn nói không về ý tưởng sáp nhập hoàn toàn một quốc gia nói tiếng Tây Ban Nha. Ngược lại, ý tưởng chiếm lấy Canada đã xuất hiện trong nhiều cuộc thảo luận. Mới đây, Tổng thống Donald Trump cũng đề xuất Hoa Kỳ có thể mua lấy xứ sở lá phong và biến nơi đây trở thành một tiểu bang. Và trên đây là viễn cảnh khi ba nước Bắc Mỹ là Hoa Kỳ, Canada và Mexico hợp nhất thành một quốc gia. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.